Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 23 tháng 10 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Với những tuyên bố hùng hồn đanh thép, Trung Quốc tiếp tục sử dụng chiêu bài chiến binh sói công kích Mỹ và đồng minh tại Liên Hiệp Quốc. Trong khi đó, liên quan đến Đài Loan, một vị quan chức cấp cao của Mỹ nói động thái này của Trung Quốc gây tổn thất cho gần 200 quốc gia, đó là gì? Ở một diễn biến khác, Mỹ mới đây cam kết gì với NATO, Đài Loan và EU? Pháp trấn an NATO trước tham vọng quốc phòng của EU. Từ biệt bà Merkel, các nhà lãnh đạo EU có phát biểu gì đáng chú ý? Một số tin nóng khác, lộ diện kẻ đứng sau vụ tấn công khiến thủ đô Afghanistan chìm trong bóng tối. Án tù vì giết bạn chưa ráo mực, triệu phú lập dị Mỹ đối mặt với tội mưu sát vợ. Quân đội Ethiopia tăng cường không kích nhắm vào lực lượng Tigray. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin về trận địa tiếp theo của các chiến binh sói Trung Quốc. Bất chấp việc càng nhiều nước trên thế giới quay lưng, Bắc Kinh vẫn quyết liệt với chiến lược ngoại giao chiến lan. Nhiều quan chức nước này luôn tỏ ra gay gắt trước những phát ngôn, hành động họ cho là bôi xấu hình ảnh đất nước. Mới đây nhất sau cuộc họp của Liên Hiệp Quốc, vị đại sứ Trung Quốc thẳng thừng cảnh báo Pháp đừng nên phục tùng Mỹ, nếu không sẽ đánh mất phẩm giá và không bao giờ được tôn trọng nữa. Phát biểu của ông Zhang Jun hôm 21 tháng 10 được cho là nhằm đáp trả lại việc Pháp đã đọc to trong cuộc họp của Liên Hiệp Quốc bản tuyên bố chung của 43 nước tố Bắc Kinh vi phạm nhân quyền tại Tân Cương. Cụ thể, vị đại sứ Trung Quốc nhắn gửi đến Pháp và các nước đang theo Mỹ rằng những gì các vị đang làm là tự do giao nộp độc lập, chủ quyền của mình và phục vụ như một tay sai của nước Mỹ, nhưng lại nghĩ mình có thể giành được ưu thế bằng việc nghe theo lời một siêu cường. Sự thật là quý vị đang từ bỏ phẩm giá của chính mình và sẽ không nhận được sự tôn trọng từ nước khác nữa. Tờ South China Morning Post dẫn lời ông Zhang Jun cho hay, đáp trả lại cáo buộc, vị đại sứ này còn công kích Pháp bằng cách dẫn chứng các hành vi vi phạm nhân quyền của quốc gia châu Âu, điển hình như giết hại dân thường trong một chiến dịch quân sự ở châu Phi, trục xuất hàng chục ngàn người Romania mỗi năm và tình trạng phân biệt đối xử người Hồi giáo tại Pháp. Bình luận của vị quan chức Trung Quốc đưa ra giữa lúc sóng gió nổi lên trong quan hệ Mỹ-Pháp. Paris tức giận vì liên minh AUKUS mới thành lập với Mỹ, Anh đã khiến Úc trở mặt không mua tàu ngầm của Pháp nữa. Nói riêng về Tân Cương, đây là một trong những điểm gây tranh cãi chính giữa Trung Quốc và phương Tây. Trong tuyên bố chung ngày 21 tháng 10, 43 quốc gia cho rằng có những báo cáo đáng tin cậy cho thấy sự tồn tại của các trại cải tạo và giam giữ tùy tiện hơn 1 triệu người tại Tân Cương. Tuyên bố đề cập đến việc tra tấn, đối xử tàn bạo, cưỡng bức triệt sản, hành vi lạm dụng nhắm vào người Duy Ngô Nhĩ và các nhóm dân tộc thiểu số khác. Tuyên bố kết thúc bằng việc kêu gọi Bắc Kinh cho phép các quan sát viên độc lập quốc tế tiếp cận ngay lập tức và không bị kiểm soát. Ở một trận địa khác không kém phần khốc liệt trong cuộc xung đột Mỹ-Trung, một quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ đã chỉ trích Trung Quốc vì đã lạm dụng một nghị quyết của Liên Hiệp Quốc nhằm ngăn Đài Loan tham dự các hoạt động của tổ chức này. Cụ thể, Phó trợ lý Ngoại trưởng ông Rick Warner phát biểu tại một diễn đàn trực tuyến hôm thứ Năm ngày 21 tháng 10 rằng Bắc Kinh đã lạm dụng nghị quyết 2758 được thông qua năm 1971, công nhận chính phủ ở Bắc Kinh là đại diện hợp pháp duy nhất của Trung Quốc. Sau nghị quyết này, Liên Hợp Quốc đã loại Đài Loan ra khỏi cơ quan. Ông Rick Warner cho biết, việc loại Đài Loan bây giờ là một tổn thất cực kỳ lớn đối với hòn đảo, cũng như tất cả các thành viên của tổ chức. Trang Farkas Taiwan cho hay, được biết Liên Hợp Quốc hiện có 193 quốc gia thành viên. Trước đó, vào ngày 19 tháng 10, ông Robert O'Brien, người từng là cố vấn an ninh quốc gia cho cựu Tổng thống Donald Trump, cũng đã ủng hộ việc đưa Đài Loan vào Liên Hợp Quốc. Ông O'Brien cho rằng, nghị quyết 2758 chỉ liên quan đến vấn đề Trung Quốc có kế trong tổ chức, đồng thời bác bỏ các tuyên bố chủ quyền của Bắc Kinh đối với Đài Loan dựa trên nghị quyết này. Ông nói sẽ rất nguy hiểm nếu tiếp tục cấm Đài Loan tham gia, bởi điều này làm mất đi cơ hội của thế giới tìm hiểu cách hòn đảo chống dịch và ứng phó thiên tai. Cựu quan chức Mỹ cũng kêu gọi chính quyền Tổng thống Joe Biden gửi tín hiệu đúng đắn cho Trung Quốc bằng cách để Đài Loan có được vị thế quốc tế xứng đáng. Trong một diễn biến khác cũng có liên quan đến Mỹ, hôm 22 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã đưa ra lời cam kết chắc như đinh đóng cột rằng Hoa Kỳ sẽ tăng cường hỗ trợ quân sự cho Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, Liên minh châu Âu EU và Đài Loan. Trong đó, ông nhấn mạnh, Washington sẽ tiếp tục giúp Đài Loan nâng cao khả năng tự vệ nhằm chống lại mối đe dọa ngày càng gia tăng từ người hàng xóm bên kia eo biển. Chúng ta không ai muốn thấy hai bờ eo biển Đài Loan trở nên căng thẳng.
Tổng thống Mỹ Joe Biden không muốn điều đó và tất nhiên là không có lý do nào chính đáng để mối nguy ấy xảy ra. Chúng tôi đã nói rất nhiều lần và hôm nay đích thân tôi sẽ nhắc lại thêm rằng chúng tôi vẫn tôn trọng chính sách một Trung Quốc, đạo luật quan hệ Đài Loan, 3 thỏa thuận và 6 thông cáo chung. Tuy nhiên, về vấn đề Đài Loan, Mỹ vẫn duy trì những cam kết và thỏa thuận từ trước đến nay bằng việc trang bị cho Đài Loan mọi thứ cần thiết để hòn đảo có thể tự vệ, ông nói. Ngoài ra, vị Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ cũng hoan nghênh các kế hoạch phòng thủ của EU và đánh giá cao những bước tiến quan trọng trong nền quốc phòng của khối. Vào tháng 3 năm sau, EU đặt mục tiêu thống nhất các văn kiện chiến lược quân sự tổng thể để xác định các mối đe dọa, đồng thời tập trung phát triển nền quốc phòng chung. Cùng với đó là vạch ra một lực lượng quân sự mới để cơ động trong những tình huống khẩn cấp. Nỗ lực xây dựng nền quốc phòng châu Âu mạnh mẽ hơn sẽ đóng góp tích cực vào việc đảm bảo an ninh xuyên Đại Tây Dương và toàn cầu. Mỹ rất mong đợi những sáng kiến tương hỗ lẫn nhau giữa EU và NATO. Chúng tôi hy vọng sẽ hợp tác với cả hai liên minh, cùng trao đổi các kinh nghiệm thực tiễn và giải quyết những thách thức trong khu vực và thế giới, ông Austin nói. Mỹ cũng bày tỏ quan điểm, nếu quốc phòng các nước châu Âu vốn dĩ có tiềm lực do binh lính được đào tạo bài bản, hải quân và không quân hiện đại, an ninh mạng tối tân. Do đó, EU có thể tiến hành mọi hoạt động quân sự mà không cần sự hỗ trợ từ Hoa Kỳ, như vận tải hàng không tầm xa, khả năng chỉ huy và kiểm soát hỗ trợ hậu cần. Trong số 27 quốc gia EU có 21 quốc gia là thành viên NATO, Washington cho rằng khối liên minh châu Âu cần thực thi nhiều biện pháp hơn nữa để giải quyết các cuộc khủng hoảng ở biên giới của mình. Ngoài ra, Bộ trưởng Lloyd Austin cũng nhấn mạnh chiến lược quân sự của châu Âu và Mỹ ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương về cơ bản là tương hỗ lẫn nhau trong việc chống lại sự trỗi dậy của Trung Quốc. Hôm 22 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Florence Parly đã gửi thông điệp đến những người đồng cấp của các nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO rằng các nước không cần phải lo sợ trước những kế hoạch phòng thủ của Liên minh châu Âu EU, vì chiến lược mới của khối sẽ mang lại lợi ích cho Hoa Kỳ và góp phần củng cố sức mạnh của NATO. Bà Parly đã đưa ra phát biểu trên tại cuộc họp với Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên NATO. Buổi thảo luận được tổ chức nhằm chấm dứt nhiều tháng hoang mang của tổ chức này trong việc xác định liệu nỗ lực củng cố quốc phòng của EU trong thời gian tới có đe dọa NATO hay không. Bà Parly quả quyết, khi EU hướng đến củng cố nền quốc phòng, tăng cường năng lực phòng thủ, nhiều nước ngoài khối, trong đó có các thành viên NATO, đã tỏ ra quan ngại về những mối đe dọa an ninh tiềm tàng. Tuy nhiên, nền quốc phòng của châu Âu không được xây dựng để đối lập với NATO mà ngược lại. Những bước tiến mới sẽ đóng góp vào việc xây dựng khu vực châu Âu vững mạnh hơn. Trước đó, vào hôm 21 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Ben Wallace đã mô tả mọi nỗ lực xây dựng quân đội của EU đều là hành động đánh lạc hướng và hoàn toàn không có lợi ích gì. Tại Liên minh châu Âu, các nhà lãnh đạo của Liên minh EU hôm 22 tháng 10 cũng đã dành những lời khen ngợi tốt đẹp nhất dành cho Thủ tướng Đức Angela Merkel khi bà dự hội nghị thượng đỉnh EU cuối cùng sau 16 năm tại vị. Phát biểu trong buổi lễ tạm biệt bà Merkel, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nói rằng bà là một tượng đài và một hội nghị thượng đỉnh EU không có Angela, cũng giống như Rome không có Vatican hay Paris thiếu vắng tháp Eiffel vậy. Trong khi đó, Thủ tướng Luxembourg Xavier Bertrand lại dành lời khen ngợi bà Merkel vì những nỗ lực gắn kết EU thông qua các cuộc đàm phán nội khối. Ông gọi bà là cỗ máy thỏa hiệp và nhấn mạnh châu Âu sẽ nhớ mãi bà ấy. Trong suốt 16 năm qua, bà Merkel đã tham dự 107 hội nghị thượng đỉnh EU, chứng kiến những thăng trầm trong lịch sử châu Âu gần đây. Trong đó có thể kể tên như cuộc khủng hoảng nợ của khu vực đồng euro, dòng người tị nạn Syria, sự kiện Anh rời EU Brexit hay mới nhất là cuộc chiến chống đại dịch Covid-19. Nói riêng về tình hình ở Đức, hiện nước này đang trong quá trình thành lập chính phủ mới sau cuộc bầu cử tháng 9. Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo CDU của Merkel đã thua trong cuộc bầu cử vừa qua. Còn bà nhiều khả năng sẽ mãn nhiệm vào cuối năm nay khi đảng SPD chiến thắng trong cuộc bầu cử thành lập được liên minh cầm quyền. Xin được chuyển sang một số thông tin thời sự nóng nhất. Một nhóm nhân quyền Myanmar cho biết nhiều người đã bị bắt giữ trở lại sau khi được thả tự do cùng hàng nghìn tù nhân chính trị khác. Trước đó, chính quyền quân sự Myanmar đã tỏ ra nhượng bộ trước áp lực của quốc tế khi quyết định phóng thích 5.600 người bị bắt giữ do phản đối cuộc chính biến hồi tháng 2. Tuy nhiên, Hiệp hội Hỗ trợ Tù nhân Chính trị cho biết, hiện có 110 tù nhân đã bị bắt trở lại khi họ chỉ mới gặp mặt gia đình hoặc thậm chí là vừa ra đến cổng trại giam. Tổ chức này lên án kịch liệt vụ bắt giữ, cho rằng đây là một hình thức tra tấn cả về thể xác lẫn tinh thần đối với tù nhân chính trị và gia đình của họ, đồng thời yêu cầu chính quyền quân sự trả tự do cho tất cả tù nhân chính trị. Tình hình hiện tại ở Myanmar đang ảnh hưởng đến an ninh chính trị của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN. Mới đây nhất, ASEAN đã quyết định đình chỉ tư cách đại diện của Thống tướng Myanmar Min Aung Hlaing trong hội nghị thượng đỉnh diễn ra vào tuần tới, một động thái chưa từng có trong lịch sử của ASEAN. Ngoại trưởng Malaysia Saifuddin Abdullah cho rằng
ASEAN nên cân nhắc lại chính sách không can thiệp vào công việc nội bộ của thành viên. Trên thực tế, chúng ta không thể sử dụng nguyên tắc không can thiệp vào nội bộ như một lá chắn để né tránh những vấn đề cấp thiết cần được giải quyết, ông nói. Trong khi đó, hôm 22 tháng 10, đặc phái viên sắp mãn nhiệm của Liên Hiệp Quốc về Myanmar đã cảnh báo rằng tình hình đang dần chuyển biến xấu hơn, cơ hội để Myanmar trở về với chế độ dân chủ ngày càng bị thu hẹp. Trong khi đó, các nước và Liên Hiệp Quốc không đưa ra bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy sẽ chấp nhận chính quyền quân sự. Nhánh Afghanistan của nhóm phiến quân nhà nước Hồi giáo IS hôm 22 tháng 10 cho biết họ đứng sau vụ nổ làm sập đường dây cao thế khiến cho thủ đô Kabul chìm trong bóng tối. Đây là một đòn mới giáng vào nỗ lực của Taliban nhằm ổn định tình hình tại quốc gia Nam Á sau 2 tháng giành quyền kiểm soát. Theo Straits Times đưa tin, trong bài đăng trên Telegram, nhà nước Hồi giáo Khorasan, gọi tắt là ISK, tuyên bố các tay súng của họ đã cố tình cài chất nổ ở một cột điện nhằm gây thiệt hại cho ngành điện quốc gia. Vụ nổ làm gián đoạn hoạt động của đường điện nhập khẩu 220 kV, hậu quả là Kabul và một số tỉnh khác bị mất điện, theo thông báo của một công ty điện lực. Được biết, Afghanistan phần lớn phụ thuộc vào nguồn điện nhập khẩu từ các nước láng giềng phía Bắc Uzbekistan và Tajikistan. Điều này khiến cho các đường điện xuyên quốc gia trở thành mục tiêu hàng đầu của các nhóm vũ trang đối lập. Trong khi đó, mặc dù Taliban thề sẽ chống lại ISK, song nhóm này vẫn tiếp tục thực hiện nhiều vụ tấn công thảm khốc. Mới đây nhất là hồi đầu tuần, ISK đã nhận trách nhiệm trong vụ nổ ở một nhà thờ Hồi giáo, khiến ít nhất 60 người thiệt mạng. Liên quan đến vụ án bí ẩn ở Mỹ từ năm 1982, theo New York Times đưa tin ngày 22 tháng 10, không chỉ mưu sát bản thân, triệu phú lập dị Robert Rust còn bị buộc tội giết hại người vợ của mình. Điều tra viên Ban Cảnh sát New York John Bashara buộc tội ông Rust, 78 tuổi, với hành vi giết người cấp độ 2 liên quan đến việc người vợ Kathy Rust mất tích ở New York năm 1982. Theo đó, cáo buộc trên các tình tiết trong hồ sơ cảnh sát bang New York, luật sư quận Los Angeles cùng với lời khai của nhiều nhân chứng. Trước đó vào ngày 14 tháng 10, triệu phú Robert Rust bị kết án chung thân vì giết bạn thân Susan Berman cách đây hơn 20 năm, điều ông vô tình thú nhận trên truyền hình. Trong một diễn biến khác, hôm 22 tháng 10, quân đội chính phủ Ethiopia đã tiếp tục tiến hành một cuộc không kích nhằm vào thủ phủ Mekelle của vùng Tigray ở phía bắc nước này. Các nhân chứng tại một thành phố lân cận vùng Amhara cho biết, nhiều người dân đã phải di tản để tránh các cuộc giao tranh. Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray, gọi tắt là TPLF, lực lượng đang kiểm soát khu vực phía bắc Ethiopia cho biết, cuộc không kích nhắm vào một trường đại học ở thủ phủ Mekelle. Trong khi đó, người phát ngôn chính phủ Ethiopia, Leges Tulu, đã phủ nhận thông tin trên và cho biết quân đội đã tấn công một căn cứ quân sự cũ, hiện do các chiến binh TPLF chiếm giữ. Theo Reuters, các thông tin do các bên cung cấp chưa được kiểm chứng độc lập. Truyền thông của TPLF cho biết đã có 11 dân thường đã bị thương do cuộc không kích hôm 20 tháng 10, trong khi đang tham gia biểu tình đình công. Phát ngôn viên Stefan Dujarric của Liên Hợp Quốc cho biết, tổ chức này đã đình chỉ tất cả chuyến bay đến Mekelle sau khi một máy bay chở 11 hành khách không thể hạ cánh xuống thành phố này vào hôm 22 tháng 10. Theo đó, chuyến bay của Liên Hợp Quốc từ Addis Ababa đã được chính quyền liên bang cho phép, nhưng sau đó lại được thông báo là không được đáp xuống sân bay ở Mekelle do tình hình an ninh bất ổn. Ông Dujarric cho biết, chuyến bay trên đã quay về thủ đô Ethiopia một cách an toàn và các cơ quan của Liên Hợp Quốc đang điều tra cặn kẽ những gì đã xảy ra. Hiện tại thì chính phủ Ethiopia đang tăng cường mở các cuộc không kích vào thủ phủ khu vực mà lực lượng Tigray đang chiếm đóng, khiến giao tranh ở Amhara ngày một leo thang. Tính đến nay thì cuộc xung đột giữa chính phủ và các lực lượng liên minh của TPLF đã kéo dài gần một năm, khiến cho hàng nghìn người dân thiệt mạng và hơn 2 triệu người phải di tản. Kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng đến với một cuộc thi thú vị Halloween dành cho những người bạn bốn chân. Halloween hay còn gọi là lễ hội hóa lộ quỷ là một lễ hội thường niên được tổ chức vào ngày 31 tháng 10 hàng năm. Trong ngày này, nhà trang trí những hình nộm phù thủy, mèo đen, bí ngô lập lòe ma quái. Người tìm cho mình những trang phục gây ấn tượng mạnh trong đêm hội hóa trang. Mọi người dường như cũng quen với câu chúc Halloween vui vẻ. Thế nên bây giờ, những người bạn bốn chân cũng có cơ hội tham gia Halloween riêng mình. Cuộc thi hóa trang diễn ra vào hôm 21 tháng 10 ở Peru. 3 vị trí cao nhất thuộc về chú cúng trong trang phục y tá, một bạn khác hóa trang thành nhân vật trong bộ phim đình đám trò chơi con mực của Hàn Quốc, và bạn nhỏ cuối cùng biến mình thành Wonder Woman. Sự kiện này nhằm cung cấp các hoạt động giải trí an toàn trong không gian mở giữa lúc đại dịch vẫn chưa kết thúc. Theo chủ nhân chú chó giành chiến thắng chung cuộc, bộ trang phục y tá là một sự tri ân đối với tất cả các y bác sĩ đã làm việc ngày đêm trong đại dịch. Xin mời quý vị ngắm những người bạn bốn chân này nhé!
Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FPNC. Xin chào và hẹn gặp lại.